welcome to Talking On. As we know, in the past, couples can live with each other only if they are married. But nowadays, cohabitation has become a trend among young people, since they have freedom to choose their partner and decide how to live. Xin chào mọi người và chào mừng đến Talk Việt Nam. Như mọi người đã biết thì ở trong quá khứ sống thử thì chỉ được áp dụng cho những cặp đôi đã cưới rồi. Còn ngày nay thì sống thử được ưa chuộng rất nhiều trong giới trẻ khi mà họ chọn sống thử với nhau Cohabitation refers to situations in which two people live together and are involved in an emotional and/or sexually intimate relationship. This term is commonly used regarding unmarried couple who choose to live together before officially getting married. Sống thử thì được chia ra làm hai trường hợp. Thứ nhất là sống với nhau chỉ bằng cảm giác, thứ hai là sống với nhau sống với nhau bằng cảm giác và sống với nhau bằng quan hệ tình dục. Và sống thử khiến các cặp đôi thường chọn sống thử với nhau trước khi cưới. Okay, so to get an inside look at that, we are very lucky today to have our guests. Dr. Thanh, a psychology expert from Hanover Medical University. Xin chào các bạn. Và đến với ngày hôm nay thì tôi xin trân trọng giới thiệu những vị khách mời, đó là bác sĩ Thanh Bùi, nhà tâm lý học đến từ trường Đại học Y Hà Nội. Tom Ford, an exchange student from the United States, and Nam, a fourth-year student from University of Languages and International Studies. TOEFL, một học sinh đến từ Mỹ, và Nam, học sinh đến từ trường Đại học Ngoại ngữ. Welcome and thank you for joining us today. Xin chào và cảm ơn các bạn đã đến với chương trình ngày hôm nay. So let me start with you first, Nam. You look excited about this topic. So what is your opinion about this? Tôi xin được phép bắt đầu với Nam trước. Trong bạn rất hứng thú với vấn đề này, và bạn nghĩ sao về đề tài này? Theo mình thì sống thử không phải là xấu. Thế nhưng mà ở Việt Nam thì mọi người đều cho đây là một điều mà không hợp với chuẩn mực đạo đức từ xưa đến nay. Như các cụ nói thì nam nữ tự bất thân, phụ nữ thì phải giữ gìn chi tiết cho đến lúc kết hôn. In my point of view, this topic is not quite bad, but in Vietnam, people always consider this situation as an action which is not under the moral standard, and there's a saying that single man and single woman cannot live with each other before marriage. Đây là suy nghĩ của các nước Trung Đông, và trong đó có Trung Quốc và Việt Nam. Vì vậy không có gì là lạ khi mà các bậc phụ huynh thường ngăn cấm con em mình sống thử, nhất là đối với các sinh viên sống xa nhà. This is a thought of people in the Northwest, especially in China and in Vietnam, and parents always try to avoid children to cohabitate. Bản thân mình là con trai, nhưng mà ở nhà thì bố mẹ cũng luôn nhắc nhở mình là phải biết thận trọng trong mối quan hệ nam nữ. I is the male in our family, but my parents always try to remind me that I need to be careful with the relationship between women and men. So Tom, you are the only one who comes from different culture here. So I suppose that cohabitation is normal in the United States, right? So what is your opinion? Vâng, tôi
Well, in Western cultures, sex education is introduced in very early stage of life, at about 10 years old, and it's also part of school curriculum. And the viewpoint of love and sex are nearly contrast between Western and Eastern cultures. Ở phương Tây thì vấn đề về giáo dục giới tính thì được giới thiệu rất sớm ở các trường học, và vấn đề này được giới thiệu bắt đầu từ khi mà trẻ em bước tới độ tuổi thứ 10, và ở trong trường học thì việc giáo dục học đường này đã tạo nên một cái nhìn rất khác ở phương Tây và phương Đông. So cohabitation is not a big deal because when two people love each other, they should spend their time on each other as much as possible. And I myself did experience living with my ex-girlfriend for about 5 months, and I think it's fine. Sống thử không phải là một vấn đề quá là nghiêm trọng, và khi mà mọi người yêu nhau thì họ muốn dành thời gian cho nhau và họ muốn trải qua tất cả mọi thứ. Và tôi đã trải qua việc sống thử được 5 tháng với bạn gái cũ của tôi, và tôi cảm thấy rất là bình thường. Oh really? So I guess that you are very clear about the benefits of cohabitation. So can you share with us? Vậy thì tôi chắc là bạn biết rất rõ về lợi ích của việc sống thử. Bạn có thể chia sẻ với chúng tôi không? Yeah. Okay. Firstly, the most important thing is that we can understand our partners more deeply and experience partly the marriage life. And secondly, living together is a way to express our independence and freedom. And it's also a good way to reduce living costs and save money. Đầu tiên, điều quan trọng nhất là khi sống thử với nhau thì các đối phương người trong cuộc sẽ hiểu được đối phương hơn, và họ có thể trải qua được cuộc sống, hiểu được cái cuộc sống sinh hoạt của đối phương như thế nào. Và điều đặc biệt là khi mà sống thử với nhau thì họ sẽ có thể chia sẻ với nhau, chia sẻ ngọt bùi với nhau, và cũng có thể góp gạo thổi cơm chung. Bạn có đồng ý với điều đấy không Nam? Theo mình thì Tom nói rất đúng. Thực ra thì mình và bạn gái cũng đã có ý định sống chung với nhau, nhưng mà theo như mình đọc ở trên báo và trên internet thì xã hội thấy là xã hội cũng chưa cởi mở vấn đề này, bởi vì sống thử ở Việt Nam thì còn nhiều mặt tiêu cực, ví dụ như là ảnh hưởng đến học tập, mang thai ngoài ý muốn, hoặc là thậm chí dẫn đến bạo lực và tự sát. Đối với mình thì in my point of view, it may be wrong, but also it may be right, but also wrong. My girlfriend with me used to decide to live together, but in Vietnam there is just a certain openness, and still have some disadvantages and negative aspects, such as child studying, unwanted pregnancy, and also some crime and evil. Oh, interesting. So Dr. Thanh, do you feel at which age cohabitation is suitable? Điều này thật là thú vị. Vậy bác sĩ Thanh, chị có cảm thấy điều này nó là một vấn đề phù hợp hay không? Thực ra ấy, nếu chúng ta nói về sống thử để bớt bị phản ánh thì độ tuổi chắc chắn phải trên 18, tức là được pháp luật quy định. Tuy nhiên bây giờ chuyện hợp lý hay không hợp lý, nên hay không nên vẫn còn khá là mông lung. Vậy thì lý do nằm ở đâu? Nguyên nhân xuất phát từ sống thử nó cũng muôn hình vạn trạng.
Well, actually, nowadays, according to the law, the cohabitation must appear with the child, with the people with the age more than 18. But if it's suitable or not, we should do or not should do. It's so vague, and the reason has all shape and size. Thực ra thì chúng ta đã thấy sự cởi mở nhất định về chuyện sống thử trong giai đoạn hiện nay. Điều đó cho thấy rằng đại đa số những người trẻ và những người nhìn nhận các vấn đề xã hội một cách đúng đắn và toàn diện thì họ đã không lên án nữa rồi. Tuy nhiên, người ta sẽ nói chuyện này theo kiểu khác. Bây giờ tại sao nên, tại sao không nên, lúc nào được, lúc nào không được, chứ người ta không nói đến sống thử nữa. Well, nowadays, the people, they have a certain openness because, a very vast majority of the young people, they see the problem in this issue in many different ways. They didn't say that where you can or when you cannot. So now, why did you choose to live with your girlfriend? Sorry, so Tom, so why did you choose to live with your girlfriend? I wonder the reason why. Vậy Tô, lý do gì mà anh lại chọn đến sống chung cùng với bạn gái của anh? Anh có thể chia sẻ cho tôi lý do được hay không? As I said before, when falling in love, couples want to spend all the times and moments together. No matter what kind of job you're doing, just having one person beside you would be awesome. Khi mà bạn có người yêu ấy, bạn lúc nào cũng chỉ muốn dành tất cả thời gian, tất cả những khoảnh khắc để cho bên nhau thôi và chia sẻ mọi điều lớn bé trong cuộc sống. Due to very early sex education, we know how to have the safe sex, and we understand to protect us from the possible risk of having sex. And cohabitation seems to be natural and normal between couples. Và bởi vì là chúng tôi được giáo dục về giới tính rất sớm nên chúng tôi hiểu thế nào là an toàn tình dục và hiểu cách để phòng tránh những rủi ro. Và ngày nay thì cái việc sống thử này nó cũng trở nên rất là bình thường thôi. Rồi. Theo mình thì cái tốt của việc sống thử là chúng ta có thể tiết kiệm được thời gian yêu đương và có thời gian để trải nghiệm, để thử nghiệm cuộc sống trước hôn nhân. Và tuy nhiên thì sống thử cũng có thể bắt nguồn từ việc là các bạn trẻ đua đòi chạy theo trào lưu và muốn trải nghiệm cảm giác mới của tình yêu. In my opinion, cohabitation can have many positive aspects. We can save our time, and we can also have many experience before we decide to get married. And I also think that cohabitation is originated from the crowd psychology, when many young people, they want to imitate the Western culture to live with their lovers. In terms of psychology, what are the reasons, Doctor? Vậy với cương vị là một bác sĩ tâm lý thì chị nghĩ như thế nào, bác sĩ Thanh? Nguyên nhân dẫn đến chuyện sống thử sẽ tương ứng với ba nhóm đối tượng khác nhau. Đối với các bạn tuổi teen thì các bạn chưa chế ngự được cảm xúc của mình, nên và dùng từ đúng hơn đó là chạy theo trào lưu do bạn bè đồng trang lứa. Đây là đối tượng rất trẻ nên hoạt động chủ đạo của các bạn là hoạt động giao lưu bè bạn, và
sức ảnh hưởng của bạn bè cực kỳ lớn, và chúng ta dùng một cái từ đó là tâm lý đám đông, tâm lý bầy đàn. Well, the reason of cohabitation is depend on three group of age. The first group is about teenagers. The teenagers, they cannot control their emotions, and they are very young. And at that age, they really want to make new friends. And the influence of friends is much larger than the influence of families. So, in other words, it can be called the crowd psychology, when the psychologist is influenced by friends around them. Nguyên nhân thứ hai đối với các cặp đôi lớn hơn thì bên phải có tình yêu thì chuyện sống thử có liên quan đến các lợi ích về kinh tế, tiền nhà giảm, tiền ăn giảm, tiền đi chơi giảm, và bên cạnh đó là các bạn muốn trải nghiệm cuộc sống bên người mình yêu, muốn hiểu nhiều hơn về người mình yêu và muốn khám phá cho nó hết, và vì vậy có thể dẫn đến một vài sự cố hơi đau lòng. And at the older group, when people are older, they want to have a cohabitation because it can save money for renting a flat, save money, electric or water money, and furthermore, they can be experienced the feeling when they are together with their lover beside a roof, and they can be well known about each other. And however, it can lead to some negative sides. Và dạng thứ ba, dạng cuối cùng, đó là họ thực sự muốn trang bị cho mình những kỹ năng toàn diện để bước vào đời sống hôn nhân thực tế. And the last group, they want to have a cohabitation because they want to have more knowledge about the marriage life before they decide to have a happy marriage. Wait, Tom, you've obtained a lot of advantages from cohabitation, but have you ever thought about any corollary of this? Vậy Tom, thưa bạn Tom, bạn đã nghe qua các ý kiến của bác sĩ Thanh. Vậy theo bạn thì đâu là những hệ quả của việc sống thử? When I and my girlfriend started living together, I saw no advantages of this. But after being apart, I began to regret. Why? Because my girlfriend had to spend actually most of her time and space on me, and her health also affected. And actually, she's found it difficult to start a new relationship. Thực ra thì lúc mà sống chung với nhau thì tôi cũng chẳng thấy có cái gì gọi là bất lợi cả. Nhưng mà chỉ khi xa nhau rồi thì tôi mới thấy hối hận nhiều lắm. Thực ra là vì người yêu tôi, cô ấy thực sự là khi sống chung với nhau thì cô ấy không dành nhiều thời gian cho tôi lắm, mà thường thì cô ấy chỉ tập trung vào bản thân cô ấy thôi. Và cô ấy cũng để cho ngôi nhà khá là bừa bộn, cho nên là tôi cũng cảm thấy khá là hối hận. Now, although you have been cohabited, you seem to have sharp ideas about this. So besides those disadvantages mentioned above, is there anything else you'd like to add? Mặc dù Nam chưa từng sống thử bao giờ, nhưng mà Nam có vẻ như là có những ý kiến rất là sắc bén và rất là hiểu biết về vấn đề này. Vậy Nam nghĩ như thế nào về những hậu quả mà sống thử sẽ gây ra cho các bạn trẻ? Mình thấy là về việc sống thử thì ảnh hưởng đến các bạn nữ nhiều hơn là các bạn nam, mà các bạn ấy có thể bị cho là dễ dãi hoặc thậm chí là bị coi thường. In my opinion, women will suffer from the bad side of cohabitation than female, because girls will be considered as a compliant girl, and they will be disdained by their own boyfriend. Các bạn nam thì mặc dù không bị ảnh hưởng nhiều như các bạn nữ, nhưng mà
cũng có thể bị tổn thương tâm lý và dẫn đến việc sau này các bạn cảm thấy ngần ngại hoặc là thậm chí là mất niềm tin vào cuộc sống hôn nhân. Well, not only women suffer from the cohabitation, but men also can be influenced after an unhappy cohabitation, because boys are also easily affected, and they might have a psychological trauma, and it might lead to the problem that they will be hesitate, and it hesitates when they might be hesitate, and they even lose the confidence on love, and they might don't want to have a new love. Tôi cho rằng cái được và cái mất của nam và nữ trong trải nghiệm này là như nhau hết. Có điều phụ nữ chúng ta thì bị những hệ lụy trước mắt như mang thai ngoài ý muốn hay tổn thương tâm lý. Còn nam giới thì có những hệ lụy lâu dài, giống như tảng băng chìm. Nếu đến lúc điều kiện thuận lợi thì tảng băng ấy sẽ tự động nổi lên. In my opinion, what you gain and what you don't gain in this position is equally between men and women, but with women, they are immediate corollary, such as unwanted pregnancies, and with men, it is they are like a sunny iceberg. You just only can see it after a long time. Những hậu quả này có thể rõ ràng hơn khi bước vào đời sống hôn nhân. Phụ nữ thường không có qua quá khứ của chồng đâu, và những cảnh quá khứ đó sẽ trở thành nỗi ám ảnh trong hôn nhân của các bạn. These consequences may be seen more clearly when you get married. When you get married, the women is the people who will care a lot about the past of the husband, and Thực ra thì các công trình nghiên cứu về chuyện sống thử này nhiều lắm, và theo nghiên cứu thì gần 30% các cặp đôi ly hôn đã từng sống thử. Đây quả là con số đáng báo động. Như vậy thì tất cả các trải nghiệm trước khi kết hôn đều có thể dẫn tới các hệ lụy khó nói trong hôn nhân. In fact, according to the survey, there are nearly 30% married people used to cohabit between marriage. It is alarming statistic because the experience before marriage may lead to the consequence. Okay, now, so after listening all the pros and cons of cohabitation, do you still have any intention of living with your girlfriend before marriage? Vậy Nam, sau khi đã nghe một vài ý kiến về sống thử, bạn có
bạn có ý định sống thử sau trước khi kết hôn hay không? Về việc này thì mình và bạn gái thì vẫn chưa quyết định chắc chắn. Nhưng mình sẽ chờ cho đến khi cô ấy xem xong chương trình này và cho mình câu trả lời cuối cùng. Regards with that, my girlfriend and me is don't decide. I think that I will wait for her to watch this show, and we will decide after that. So what you mean is, if your girlfriend says yes to cohabitation, you will start living together? Vậy Nam, bạn nghĩ sao nếu bạn gái của bạn mà nói là em đồng ý muốn sống thử? Mình nghĩ vậy. Chúng mình sẽ cùng nhau cân nhắc và Future, if you have another girlfriend, will you choose to be her roommate? Thôi, theo tôi biết thì bạn cũng đang độc thân. Vậy nếu sau này bạn có bạn gái thì bạn có muốn ở cùng cô ấy hay không? Wow, it's such a tricky question. Actually, and I still keep in my mind that if two people love each other, just to spend maximum time on each other. And but if my girlfriend in the future, she have different ideas, so I would respect her. Yes. Tôi vẫn giữ theo nguyên quan điểm của mình, đó là những người yêu nhau thì họ vẫn muốn dành rất nhiều thời gian bên nhau. Nếu sau này tôi có bạn gái thì mà bạn gái tôi lại có một ý kiến khác thì tôi vẫn sẽ tôn trọng ý kiến của cô ấy. Alright, so through this program, we hope that you have learned a basic knowledge of cohabitation. So the question should cohabit or not depends on each individual's thoughts and opinions. Vậy các bạn, tôi nghĩ là tất cả các bạn đã có những kiến thức rất cơ bản về việc sống thử, và theo tôi thì việc sống thử hay không, tốt hay xấu thì phụ thuộc vào suy nghĩ của từng cá nhân mà thôi. And I believe that the fault is not the cohabitation, the fault is in the way you do it. And thank you for your enormously helpful advice and sharings. And thank you for watching this edition of Talk Vietnam. I'm Thu Trang and I'll see you next time. Tôi tin rằng lỗi không phải ở sống thử mà lỗi ở cách mà chúng ta sống thử như thế nào. Rất cảm ơn những chia sẻ